Năm đó là năm 1665 và Isaac Newton đang nhìn ra ngoài cửa sổ và thấy một cây táo đứng cao trong vườn cây ăn trái của ông ở Lincoln, Anh. Đột nhiên, một quả táo chín và lẻ loi rơi từ trên cây xuống đất, trong khi hầu hết mọi người coi đây là một sự kiện tầm thường thì Newton lại đi theo quỹ đạo của nó một cách hết sức hứng thú. Điều mà chàng trai trẻ Isaac lúc đó không biết là quả táo này sẽ trở thành loại trái cây nổi tiếng nhất trong lịch sử nhân loại, vì lực hút tự nhiên của nó đối với mặt đất sẽ khơi dậy một khoảnh khắc thiên tài, khiến anh tạo ra các định luật chuyển động mang tính cách mạng. Vật lý hiện đại, Newton đã không tiến hành một thí nghiệm khi ông phát hiện ra định luật hấp dẫn, ông không làm bộ não của mình bị quá tải với những thông tin cố gắng tìm ra nó, ông chỉ đơn giản là nhìn vu vơ ra ngoài cửa sổ. Ông ấy cảm thấy nhàm chán tại thời điểm đó, nhưng đó là vào thế kỷ 17. Thời thế đã thay đổi rất nhiều kể từ đó. Ngày nay, chúng ta hiếm khi cho phép mình nhìn ra ngoài cửa sổ hoặc ngồi ở sân sau không làm gì khác ngoài việc nhìn lên bầu trời. Chúng ta không bao giờ dừng lại một giây phút nào mà chỉ để tâm trí lang thang vào những vùng đất sâu chưa được khám phá, hóa ra việc đào sâu vào suy nghĩ của chính mình là điều mà chúng ta không thực sự thích làm. Chúng ta thấy nó nhàm chán và chúng ta sẽ làm bất cứ điều gì để giảm bớt sự nhàm chán, ngay cả khi điều đó có nghĩa là bản thân phải chịu những cú sốc điện tự gây ra. Đáng buồn thay, đây không phải là một sự cường điệu. Trong một nghiên cứu được thực hiện tại Đại học Virginia, nhà tâm lý học xã hội tên là Timothy Wilson đã tuyển dụng hàng trăm sinh viên tình nguyện tham gia vào cái mà ông gọi là giai đoạn suy nghĩ. Các cá nhân được đưa vào những căn phòng nhỏ có tường trống và không có đồ dùng cá nhân. Họ được yêu cầu giải trí không gì khác ngoài suy nghĩ của họ chỉ trong 6 đến 15 phút. Khi được yêu cầu đánh giá trải nghiệm của họ sau đó, khoảng 50% tình nguyện viên không thích ở một mình với những suy nghĩ của họ với lý do điều đó thật nhàm chán. Sau đó, các nhà nghiên cứu để các tình nguyện viên ở trong phòng thêm 15 phút nữa. Tuy nhiên, lần này, họ đã giới thiệu một nút mà người tham gia có thể nhấn để tự gây điện giật nếu muốn. Khoảng 67% nam giới và 25% nữ giới chọn cách tự nguyện gây đau đớn cho bản thân thay vì chỉ ngồi im và không làm gì cả. Nghiên cứu này cho thấy rằng thật đáng buồn là rất nhiều người trong chúng ta thà trải nghiệm nỗi đau thể xác hơn là động lại trong suy nghĩ của chính mình. Vào mùa xuân và mùa hè năm 1665, một đợt bùng phát bệnh dịch hạch lan rộng khắp London và đến tháng 7 đã cướp đi sinh mạng của hơn 17.000 người. Gần như ngay lập tức, người dân khắp thành phố bắt đầu chạy trốn về vùng nông thôn, cô lập bản thân vì lo sợ cho tính mạng của mình. Trong số những người bỏ trốn không ai khác chính là ngài Isaac Newton. Tất nhiên, lúc đó Newton vẫn chưa được phong tước hiệp sĩ. Trên thực tế, ông thậm chí còn chưa chứng kiến quả táo nổi tiếng rơi xuống. Tuy nhiên, điều thú vị là, 2 năm ông sống cô lập, tránh xa tiếng chuông, tiếng huýt sáo và những phiền nhiễu của thành phố lại là thời điểm thiên tài của Newton xuất hiện và ông có thể phát minh ra phép tính, tạo ra khoa học về chuyển động và phát triển một khuôn khổ cho trọng lực. 2 năm cách ly này là 15 phút của Newton bị cô lập trong một căn phòng không có gì để làm. Tuy nhiên, Newton không tìm kiếm những kích thích bên ngoài để ngăn tâm trí mình lang thang. Thay vào đó, anh ấy hoan nghênh sự nhàm chán thường đi kèm với những suy nghĩ sâu sắc và nhìn chằm chằm ra ngoài cửa sổ, điều chắc chắn đã mang lại lợi ích cho toàn nhân loại. Trong thời gian bị cô lập ở vùng nông thôn này, Newton cũng đã phát minh ra giải tích. Trong suốt cuộc đời của mình, ông cũng có những khám phá lớn về quang học, đề xuất rằng ánh sáng trắng thực sự là sự kết hợp của ánh sáng từ tất cả các quang phổ màu. Nổi tiếng nhất, sau sự kiện về quả táo, ông đã phát triển 3 định luật về chuyển động. Công bằng mà nói, việc cho rằng những thành tựu lớn nhất của Newton là do ông bị cách ly ở vùng nông thôn là hơi sai lầm. Sự thật là sự kiện quả táo rơi không phải là một khoảnh khắc thiên tài đơn lẻ. Những đóng góp khác nhau của Newton cho khoa học là sản phẩm của nhiều năm làm việc chăm chỉ và cống hiến, làm việc chăm chỉ để đạt được những khoảnh khắc khám phá này. Tuy nhiên, vẫn hữu ích khi nhận ra tầm quan trọng của sự cô đơn và buồn chán trong việc tạo ra khoảnh khắc Eureka cụ thể đó. Theo nhà tâm lý học, tiến sĩ Sandy Mann của Đại học Central Lancashire, một khi chúng ta bắt đầu mơ mộng và cho phép bộ não lang thang giống như Newton đã làm khi ông nhìn ra ngoài cửa sổ, chúng ta bắt đầu suy nghĩ vượt ra ngoài ý thức và đi vào tiềm thức. Điều này cho phép thực hiện đủ loại hành vi. Các kết nối sẽ diễn ra, đây được gọi là chế độ mặc định. Khi bạn buồn chán hoặc thực hiện những công việc thường nhật như rửa bát hay gấp quần áo,
Cơ thể bạn có thể ở chế độ lái tự động, nhưng thực ra bộ não của bạn khá bận rộn. Khi ở chế độ mặc định, tâm trí của bạn có cơ hội kết nối các ý tưởng khác nhau, thử và giải quyết một số vấn đề cấp bách nhất của bạn và thậm chí tạo ra các câu chuyện cá nhân hoặc đặt ra các mục tiêu. Đây là lý do tại sao các lập trình viên thường nói với bạn rằng họ đã tìm ra vấn đề bằng chính khả năng của mình. Mà ngay khi họ chuẩn bị nhảy lên giường, sẵn sàng nhắm mắt lại. Hoặc tại sao bạn cảm thấy như thể những ý tưởng hay nhất của mình lại xuất hiện trong lúc tắm. Vấn đề là ngày nay, đó là những khoảnh khắc rất hiếm hoi mà chúng ta cho phép mình buồn chán. Những lần khác, chúng ta hầu như luôn chọn phương pháp điện giật để thay thế. Sống trong một xã hội nơi chúng ta có toàn bộ thế giới giải trí trong tầm tay đã khiến chúng ta không hài lòng ngay lập tức, thậm chí là vài giây buồn chán. Chúng ta càng lấp đầy thế giới của mình bằng những kích thích chuyển động nhanh, cường độ cao thì chúng ta càng quen với nó và càng ít khả năng chịu đựng sự nhàm chán. Trung bình, người Việt Nam sử dụng điện thoại 344 lần một ngày. Tức là 4 phút một lần. Từ việc kiểm tra email nhanh chóng cho đến tìm hiểu sâu về các cuộn phim và meme, người Việt dành trung bình 2 giờ 54 phút cho điện thoại mỗi ngày, một số người dành tới 10 giờ mỗi ngày trên điện thoại của họ, không còn nghi ngờ gì nữa, công nghệ chắc chắn đã khiến thế giới trở thành một nơi tốt đẹp hơn, nhưng mối quan hệ phụ thuộc không lành mạnh mà chúng ta có với điện thoại đang cướp đi khả năng sáng tạo nhất của chúng ta. Nhà tâm lý học người Đức, Theodor Lip, đã đề xuất một trong những định nghĩa đầu tiên về sự nhàm chán vào năm 1903. Nói rằng sự buồn chán là cảm giác không hài lòng nảy sinh từ mâu thuẫn giữa nhu cầu hoạt động tinh thần mãnh liệt và việc thiếu sự kích thích hoặc không có khả năng bị kích động. Nói cách khác, đó là một trạng thái tồi tệ khi không có lựa chọn nào có sẵn cho chúng ta có vẻ hấp dẫn. Thay vì để cảm giác này diễn ra tự nhiên, chúng ta kích thích quá mức bộ não của mình và ngăn nó tận dụng sức mạnh thực sự của thời gian ngừng hoạt động này. Bản năng đầu tiên của chúng ta khi cảm thấy buồn chán là không ngừng lướt qua các nguồn cấp dữ liệu, chuyển qua các ứng dụng mạng xã hội, ngay cả khi chúng ta chỉ đang đi bộ từ phòng này sang phòng khác hoặc đợi nhân viên thu ngân đóng gói đồ tạp hóa cho mình. Chúng ta đã trở nên có điều kiện để không ngừng tìm kiếm sự mới lạ và cung cấp một lượng dopamine cho não. Đáng buồn thay, một khi cảm giác mới lạ đó mất đi, nó để lại cảm giác buồn chán mạnh mẽ hơn, thứ mà sau đó chúng ta cố gắng loại bỏ bằng sự kích thích nhiều hơn. Đó là một vòng luẩn quẩn khiến bộ não của chúng ta luôn bận rộn. Giải trí không cần suy nghĩ được thiết kế để thu hút sự chú ý của chúng ta trong thời gian dài nhất có thể. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng khi được giao những nhiệm vụ đòi hỏi năng lực trí tuệ tối thiểu, những người tham gia thường suy tính về tương lai và kế hoạch của họ cho tương lai đó. Mặt khác, nếu bộ não của bạn liên tục bị tiêu hao bởi các kích thích, nó sẽ hiếm khi có thời gian để nghĩ về bức tranh toàn cảnh hơn và ít có khả năng đặt mục tiêu cho tương lai hoặc sáng tạo hơn. Một nghiên cứu năm 2017 của Viện Công nghệ Georgia đã đo mô hình não của hơn 100 người. Những người tham gia được yêu cầu tập trung vào một điểm cố định khi họ nằm trong máy MRI. Mục đích là để tìm ra khu vực nào của não hoạt động cùng nhau trong trạng thái tỉnh táo nhưng nghỉ ngơi. Nhóm nghiên cứu đã so sánh dữ liệu với bảng câu hỏi mà những người tham gia điền vào về mức độ tâm trí của họ lang thang trong cuộc sống hàng ngày. Hóa ra, những người tham gia cho biết họ thường xuyên mơ mộng hơn thì đạt điểm cao hơn về khả năng trí tuệ và sáng tạo, đồng thời có hệ thống não hoạt động hiệu quả hơn được ghi lại trên MRI. Những phát hiện này được rất nhiều nghệ sĩ ủng hộ khi thảo luận về quá trình sáng tạo của họ. Trong cuốn sách Nhiệm vụ sáng tạo của mình, nhà sản xuất âm nhạc và tay trống của Ruth Queslow đã viết về cuộc chiến của anh ấy chống lại nhiều phiền nhiễu có sẵn trong thế giới ngày nay. Nhìn bề ngoài thì nó chẳng có ý nghĩa gì cả. Sự nhàm chán dường như là cảm giác kém sáng tạo nhất. Nhưng thực ra đó là một cách dọn dẹp không gian cho những ý tưởng mới nảy sinh trở lại. Tương tự, J.K. Rowling, tác giả bộ truyện Harry Potter, đã hình thành tất cả ý tưởng cho cuốn sách của mình trên chuyến tàu kéo dài 4 giờ từ Manchester đến London. Nếu cô ấy có một chiếc iPad và say sưa xem chương trình Netflix yêu thích của mình, có lẽ cô ấy đã không biến Harry và thế giới phép thuật của anh ấy thành hiện thực. Trong cuốn sách nghi thức hàng ngày của mình, Mason Curry đã nghiên cứu thói quen của hàng trăm nghệ sĩ, nhà văn và nhà sáng tạo khác và kết luận rằng sự nhàm chán là một chủ đề lặp đi lặp lại dẫn đến tâm trí lang thang và có kiểu tập trung phân tán cho phép sáng tạo. Trạng thái tập trung phân tán này là khi tâm trí chuyển sang chế độ mặc định và nghĩ ra công việc tốt nhất,
có lẽ bằng chứng rõ ràng nhất cho sự thật này không ai khác chính là Albert Einstein. Einstein đã tiếp nối những gì Newton đã dựng lại và cho chúng ta một định nghĩa nâng cao hơn về lực hấp dẫn với khái niệm không thời gian cong. Einstein được biết đến với trí tưởng tượng cực kỳ sống động và những thí nghiệm tưởng tượng đầy cảm hứng cho phép ông định nghĩa thời gian là chiều thứ tư và thay đổi hiểu biết của chúng ta về cơ chế của vũ trụ. Nhiều người tin rằng hạt giống thiên tài của ông đã được gieo vào năm ông nghỉ học trung học vào những năm 1890, khi ông chỉ đơn giản là lang thang không mục đích và chiêm ngưỡng thế giới, thoát khỏi mọi áp lực bên ngoài. Trong suốt cuộc đời của mình, Einstein thường xuyên đi dạo để đầu óc tỉnh táo. Và trong một bức thư ông viết cho bạn bè khi đi thuyền vào năm 1932, ông nói, chuyến du ngoạn trên biển là cơ hội tuyệt vời để bình tĩnh tối đa và suy ngẫm về các ý tưởng từ một góc nhìn khác. Rõ ràng là ông ấy biết tầm quan trọng của việc ngồi yên và để tâm trí lang thang. Lịch sử của chúng ta có rất nhiều nhà tư tưởng vĩ đại, những người có đủ ý thức để tận dụng thời gian rảnh rỗi của mình và sử dụng nó dưới danh nghĩa sản xuất sáng tạo. Các nhà tâm lý học ngày nay khuyến khích các bậc cha mẹ hãy để con mình được buồn chán thay vì dành toàn bộ thời gian xem YouTube trên điện thoại. Ý tưởng là cung cấp cho tâm trí trẻ của họ thời gian và không gian cần thiết để khám phá, sáng tạo và tìm ra thiên tài của riêng mình, dạy mọi người, đặc biệt là trẻ em, cách sử dụng công nghệ để cải thiện cuộc sống đồng thời tự điều chỉnh việc tiếp xúc với công nghệ sẽ là một phần quan trọng của kiến thức kỹ thuật số. Có một câu nói được sử dụng trong giới công nghệ, khi sản phẩm miễn phí, bạn chính là sản phẩm. Sự chú ý của chúng ta đang bị tranh giành bởi vô số ứng dụng và đến cuối ngày, chúng ta không còn thời gian để ngồi và suy ngẫm về cuộc sống cũng như trải nghiệm của chính mình. Nhưng điều đó không nên như vậy, lần tới khi bạn thấy mình với lấy điện thoại khi buồn chán, hãy nhớ rằng, bạn đang chọn cách tự gây sốc cho chính mình, thay vì nhìn ra ngoài cửa sổ và suy ngẫm về quả táo ẩn dụ của chính bạn rơi từ trên cây xuống. Bạn sẽ ngạc nhiên về những gì tâm trí mình có thể đạt được khi bạn cho phép nó